Bây giờ mình sẽ bắt đầu với lại cái kích thích lặp lại. So the first thing that you do is always make sure the patient is rested before you start the study. Cái điều quan trọng nhất đầu tiên là mình phải chắc chắn rằng bệnh nhân đang ở cái trạng thái nghỉ khi mình kích thích. One of the objectives of the study is to study how the response changes with exercise. Thì một cái dấu hiệu khách quan để mà trong cái khảo sát này là cái thay đổi như thế nào khi mà bệnh nhân hoạt động. So if the patient came running because they were late or they were putting things away, now they have been using muscle. So you don't want that. You want complete rest for a few minutes. Ví dụ như bệnh nhân mà người ta tới trễ thì người ta di chuyển, người ta chạy tới, thì với mình thì mình không muốn chuyện đấy, mình muốn bệnh nhân hoàn toàn nghỉ ngơi. Then you check the temperature. Temperature, if you have low temperature, neuromuscular transmission becomes better. So you want to make sure the limb is warm, hopefully more than 32 to 33 degrees centigrade. Thì cái chuyện thứ hai mình muốn chắc chắn là cái tay nó không bị lạnh. Cái tay nó lạnh thì nó sẽ làm cho cái dẫn truyền và cái tiếp hợp thần cơ nó tốt hơn. Thì mình muốn là cái tay nó khoảng 32 đến 33 độ C. Then we apply electrodes. Before we apply electrodes, we always clean the skin surface, not only at the stimulation, at the recording site, but also at the stimulation site. Cái chuyện thứ ba mình làm ấy là mình sẽ vệ sinh cái chỗ mình kích thích, mình không có chỗ chỉ vệ sinh cái chỗ mà mình ghi, mà mình phải vệ sinh luôn cái chỗ mà mình kích thích. Because cleaning the skin surface at stimulation site will reduce the intensity required for your maximum response. Thì tại vì khi mình vệ sinh cái bề mặt da như vậy nó sẽ giảm lại cái cường độ mà mình cần để mà đạt được cái cường độ tối đa của cơ. Okay. So I'm going to start the repetitive nerve stimulation program. Thì mình bắt đầu cái chương trình. And I will choose the APP as the muscle. Mình chọn cái cơ APP. You can do the study in APP, ADM, trapezius, naturalis, many different muscles. Thì mình có thể chọn rất nhiều cơ ADP, cơ ADM, cơ thang, cơ mắt, cơ mũi. The proximal muscles tend to be more sensitive, but they are also a little bit more difficult. Thì càng ở cái gốc chi ấy, thì thường là cái độ nhạy nó càng cao hơn, nhưng mà nó có xu hướng là nó khó làm hơn. So for learning purposes, we will start with APP. Thì vì cái mục đích là đào tạo nên tôi sẽ bắt đầu ở cơ APP. Usually, we identify the nerve using motor nerve program because we want to use a site that requires the least intensity. Đầu tiên ấy, thì tôi sẽ xác định cái vị trí của cái kích thích bằng cái đo cái dẫn truyền thần kinh. Thì vì tôi muốn là xác định được cái vị trí mà mình cần đạt cái cường độ kích thích nhỏ nhất để mà đạt cái ngưỡng mình muốn. The second thing is we do not use stimulator like holding it in hand. We don't do that because we are going to study this muscle for 5 minutes and you don't want to do the stimulator. Cái điều nữa là mình sẽ không có dùng cái tay để mình gắn định cái kích thích như vậy, vì mình biết rằng là mình sẽ khảo sát cái cơ đấy trong 5 phút, và khi mình dùng cái tay thì mình sẽ di chuyển cái đầu. So I use what is called a bar electrode for stimulation. This is often used for sensory nerve conduction, but it can also be used for nerve stimulation. Đó là lý do mà tôi dùng một cái điện cực mà nó là cái thanh. Thì cái này mình hay dùng ở trong cái đo dẫn truyền và cảm giác. Tuy nhiên mình trong cái trường hợp này mình hay dùng nó. So I plug it in like this. Then I put a little bit of gel on the stimulator. Thì mình sẽ gắn vào, sau đó mình in một cái gel vào trong cái chỗ mình kích thích. Take a piece of tape
là cái băng keo mình dán vô, and secure it over the nerve. thì sau đấy mà mình gắn vào cái ở phía trên của cái thần kinh To make sure it doesn't move. để chắc chắn rằng cái đó nó không có di chuyển. Now I'm going to place the recording electrode. Thì bây giờ mình sẽ gắn cái điện cực mà ghi vào. You can use disposable or reusable electrodes. Mình có thể dùng một cái điện cực dùng một lần hoặc là tái sử dụng những cái điện cực. If you have long leads like this, I tie a knot. Nếu mà cái dây nó dài thì thầy sẽ cột lại một cái như vậy. This reduces noise. Khi mà cột như vậy thì nó sẽ giảm cái nhiễu. I will plug in the electrodes. Gắn vào cái máy. You also need a ground electrode. Mình cũng cần thêm cái điện cực đất nữa. The ground electrode, I usually put it on the back of the hand. Cái điện cực của cực đất ấy, thì thầy hay đặt ở phía sau của cái bàn tay. Many times they say it should be between stimulation and recording side. This works quite well. Thì dù là nhiều cái sách nó nói là cái điện cực đất hay nằm chính giữa, phải nằm chính giữa cái kích thích và cái ghi, nhưng mà đặt phía sau nó vẫn là vẫn hoạt động tốt. This is also the position that I use for all my nerve conduction studies in upper limb. Thì cũng đây là cái vị trí mà tôi hay dùng để khảo sát chuyển truyền ở chi trên. Now I place the active electrode on the muscle, Là cái điện cực kỳ active. and I put the reference electrode not at the tendon but further away. That is our standard. Thì cái điện cực tham chiếu ấy thì tôi không có đặt ở trên cái gân mà tôi đặt ở trên xa hơn ở cái ngón tay. Cái này là cái chuẩn của thầy. Okay. So the first thing that I do is look at the baseline. That should be flat, indicating minimal noise and interference. Đầu tiên ấy, tôi sẽ nhìn vào cái baseline, nó phải thẳng như vậy thì nó cho thấy rằng không có nhiễu nhiều. I also ask the subject to make movement to make sure my amplifier is connected properly. Cái thứ hai ấy, là tôi yêu cầu bệnh nhân hơi di chuyển cái tay một tí thì mình sẽ thấy nó có thay đổi cái baseline, thì mình biết rằng là mình gắn đúng cái điện cực. Make slight movement, don't make maximum contraction. Di chuyển nhẹ thôi chứ không có được co cơ mạnh. Now we begin by adjusting the stimulus intensity to get supramaximal stimulation. Thì bây giờ chúng ta sẽ thay đổi cái cường độ kích thích để đạt được cái kích thích trên ngưỡng. How much do you think we need for my nerve? How much intensity do we need to get my response? What is your guess? Mọi người đoán được bao nhiêu là mình Okay, let's check it. Okay. In my experience, in majority of the subjects, your distal response, you should get it at 15 to 20, maybe even less. thì trong kinh nghiệm của tôi thì đa số bệnh nhân đo khoảng 15 đến 20, có thể nhỏ hơn. Okay. You never cross the stimulation and recording cables. Mình không bao giờ được phép bắt chéo cái chỗ kích thích và cái ghi. So my stimulation cables are here, my recording cables are on the opposite side. Thì cái dây mà kích thích thì nó ở phía bên một bên, cái dây ghi thì nó phải ở bên còn lại. So I begin stimulation. Let me start at 5 Thì bây giờ mình bắt đầu kích thích ở 5 and stimulate. I barely felt it. I go up a little bit. mình tăng lên một tí nữa. You can see the movement of the thumb, slight movement. Lúc đó mình thấy cái cơ ở cái ngón tay nó di chuyển nhẹ nhẹ. And now the response is getting bigger.
thì mình tăng lên thì cái đáp ứng nó cao hơn. And we want to maximize this response. Thì mình muốn cái đáp ứng nó cao nhất có thể. In our nerve conductions, we often change the position of active electrode to make sure the amplitude is maximum. Thì đôi khi mình phải di chuyển cái điện cực khi mà active ấy để cái biên độ nó cao nhất. So right now, the response is 8 millivolts. Thì cái đáp ứng bây giờ là 8 mV. I always like to see the response about 1 to 2 divisions tall. Thì tôi muốn là cái biên độ nó thể hiện trên màn hình nó phải 2 tới 3 cái nấc. For nerve conduction, I would accept this stimulus intensity. Thì đối với cái đo dẫn truyền thì đôi khi tôi chấp nhận cái But for repetitive nerve stimulation, I want to be absolutely sure there is no technical artifact. So we go another 20 to 25% higher on intensity. Khi mà đo dẫn truyền đôi khi chúng tôi chấp nhận một số cái kỹ thuật tí, nhưng mà khi mà đo về kích thích lặp lại ấy, thì tôi muốn chắc chắn rằng cái này là cái trên ngưỡng thì tôi sẽ tăng cái cường độ kích thích lên khoảng 20%. Because you are using slightly stronger stimulation, make sure you are not co-stimulating ulnar nerve. So look at the thumb, and that's the only movement you see. Thì vì là mình kích thích ở cái cường độ cao như vậy thì mình không có muốn kích thích luôn cái dây trụ, nên đó mình phải nhìn cái cơ của ngón cái xem là nó có kích thích cái dây trụ luôn hay không. Okay. Now we are all set up, so we are ready to do the repetitive nerve stimulation. So I'm going to make the video small. There is nothing new to see here now. Thì cái video thì giờ mình cài đặt xong rồi cho nó nhỏ lại. One of the things that we'll often do is to fixate the thumb so that there is no movement artifact. Thì một cái nữa là mình nên cố định lại cái ngón cái để mình chắc chắn không có cái nhiều cử động. Some people use a Velcro strap to just hold it in place. Put a Velcro strap around the fingers. Thì một số người ấy, thì họ sẽ có một cái strap ở phía trước này để cái ngón cái nó không cử động. In the interest of time, I just leave it like this. Thì đa số thời gian thì thầy chỉ để cái tay như vậy thôi. Perhaps it shows some artifacts. Nhưng mà thầy sẽ cho mình thấy nó sẽ có một cái số cái nhiễu này. Okay. So far, I was doing one stimulus at a time. I do not use recurrent stimulation. Thì cứ mỗi lần ấy mình sẽ kích thích một lần, chứ chúng ta không kích thích lặp đi lặp lại. Now I'm ready for repetitive stimulation. Thì lúc này thì mình mới bắt đầu kích thích là lặp lại. I am using a frequency of 2 Hz. Mình dùng cái tần số là 2 Hz. Some laboratories use 3 Hz. Một số lab thì để dùng 3 Hz. It is important it should be less than 5 Hz. Điều quan trọng là nó phải dưới 5 Hz. Why less than 5 Hz? Tại sao lại có cái số 5 Hz đó? Remember, I indicated to you closer that the calcium comes in when we stimulate. Thì lúc nãy tôi có nói rồi, khi mà cái canxi nó đi vào cái cái cuối của cái thần kinh. Calcium comes into the terminal with nerve action potential. It stays there for 200 milliseconds. Thì khi canxi đi vào thì nó ở đấy khoảng 200 mili giây. So if you stimulate with time less than 200 milliseconds, calcium will start building up in the presynaptic terminal. Thì khi mà mình kích thích cái thời gian mà nó nhỏ hơn 200 mili giây ấy, thì cái canxi nó sẽ tăng dần tại vì nó tích lũy lại ở trong cái sau cái cuối của cái thần kinh đấy. And that will repair neuromuscular transmission. Thì lúc đó nó sẽ làm thay đổi cái dẫn truyền qua cái synapse. So we want to avoid that. Thì mình không có muốn cái chuyện đó xảy ra. So that's why the interstimulus interval should be less than 200 milliseconds,
So a rate of 2 hertz or 3 hertz is good. Thì do đó cái kích thích ấy, nó phải không có được nhỏ hơn 200 mili giây, thì mình sẽ lấy khoảng 2, 3 hạt là được là vừa. If you use a very low rate, then the neuromuscular transmission does not get stressed and you will get normal state. Thì nếu mà mình kích thích nó tần số nó thấp hơn nữa ấy, thì cái tiếp hợp nó không có bị áp lực, không có stress, thì nó sẽ về bình thường. So that's why we select 2 or 3 hertz as the rate. Thì lúc đó đó là lý do mình dùng 2 hoặc 3 hạt. In order to do the decrement, I use a train of 10 stimulations. Để mà xác định cái decrement ấy, cái mức độ giảm ấy, giảm biên độ, thì mình thầy kích 10 lần. The decrement is maximum at 4th or 5th. Sự giảm nó tối đa ở 4 hoặc 5, cái lần kích thích thứ 4 hoặc thứ 5. I like to stimulate 10 times because I want to see that the decrement doesn't get worse. Thầy kích thích 10 lần tại vì thầy muốn là thầy quan sát được những cái lần phía sau ấy, nó không có bị giảm hơn nữa. It should become like a U-shaped response. Nó thường nó sẽ giống như là cái hình chữ U. If there was a technical problem, let's say the electrode or the stimulator comes off, then the amplitude will continue to go down. Nếu mà cái vấn đề về kỹ thuật ấy, thì mà cái biên độ sẽ giảm liên tục. By noting the U-shaped decrement, I feel confident about the quality. Khi mà mình nhìn thấy cái hình dạng chữ U ấy, thầy tự tin rằng cái này là mình làm đúng. So this is going to be the baseline stimulation at 2 hertz. Đây là baseline ở 2 hạt. So you can see the 10 responses in a staggered offset manner. Thì cái này là 10 hạt ở trong cái kiểu mà nó thẳng hàng. And the machine is telling me that the amplitude difference between 4th and 1st is 1.5%. Thì cái máy ấy, nó cho mình thấy rằng cái sự chênh lệch giữa số 1 và số 4 là khoảng 1,4%. That is our decrement. Cái đó là cái biên độ giảm của thầy. Strictly speaking, there should be no decrement in healthy subjects. Thì trên lý thuyết là sẽ không có sự giảm này ở người bình thường. But to allow for movement artifacts or other noise interference, we allow up to 10% decrement to be normal. Thì nhưng mà có những cái nhiễu do cử động này, do những cái khác, thì mình cho phép một cái biên độ này thay đổi ở 10. Okay. I'm going to redo the study. Thầy làm lại một lần nữa. And let's see what happens now. Thì lúc này mọi người xem chuyện gì xảy ra. Now it shows me 8.4% decrement. Này là giảm khoảng 8,4%. You may have noticed that I was moving my thumb. Thì mọi người để ý rằng thầy có cử động cái cơ của thầy. So it's important to watch the muscle. Thì quan trọng là mình phải nhìn cái di chuyển của cái cơ. Movement artifacts are best recognized by superimposing the traces. Thì cái nhiễu cử động này mình nhận diện rõ ràng nhất là khi mà mình superimpose nó lại. And you can see there is a change in the duration. Thì lúc đấy mình sẽ thấy rằng cái sự thay đổi của cái duration, của cái thời khoảng. So this is a very simple way of checking the quality. Thì nếu mà mình chồng lại như vậy thì nó là cách đơn giản nhất là để mình kiểm tra cái chất lượng của cái bản ghi. So if you see decrement but also a change in duration, that is technical artifact. Nếu mà mình thấy rằng là có cái sự giảm về biên độ nhưng mà nó thay đổi về cái thời khoảng, đó là do cái lỗi kỹ thuật. In true decrement, the duration doesn't change, only the amplitude goes down. Nếu mà nó giảm thực sự ấy, thì cái thời khoảng sẽ không có thay đổi, chỉ có cái biên độ nó giảm thôi. So let's erase this and stimulate again. Giờ mình thầy kích thích lại một lần nữa.
And now that's much better. Thì lần này nó tốt hơn nhiều. I can unsuperimpose. Okay. So this is my baseline study. Cái này là cái khảo sát ở baseline của thầy. Now we are going to record decrement with exercise. Thì bây giờ mình sẽ đo sau khi mình kích hoạt cái cơ. And there are two ways of exercising the muscle. Thì có hai cách để mình vận động cái cơ đấy. The first one is a short exercise for 10 seconds. Đầu tiên là mình cho cái cơ nó hoạt động 10 giây. This is useful to study facilitation. Thì nó hữu ích để mà khảo sát cái facilitation. So I'm going to set up the machine. I want to do a 10-second exercise, and I'm going to say stop. So and then we start doing things. So I will just pretend start. So exercise, exercise, exercise. Cái đồng hồ. Now it's going to say stop. Okay. We wait for a few seconds for the patient to relax. Now I'm going to stimulate. Okay. So this is immediately after exercise. Thì mình chờ vài giây để bệnh nhân thả lỏng, sau đó mình kích thích. Thì cái này là ngay sau kích thích, là sau khi mình có cơ. If you look at the amplitude of the first response, this is 8.3, and at the baseline it was 7.9. Thì mình nhìn thấy là ngay sau cái co cơ ấy, thì nó đâu khoảng 8.3 và cái baseline là 7.9. So we had an amplitude increase by 5%. Thì cái biên độ nó tăng khoảng 5%. Okay. So long as this is less than 200, we will call it normal facilitation. Nếu mà cái số này dưới 200 thì nó là bình thường của. We actually use 150 as the upper limit. Thầy đôi khi thầy dùng cái 150 là cái ngưỡng. In healthy subjects, this is called pseudo facilitation. Ở người bình thường ấy, thì cái này gọi là pseudo, là giả tăng. Now I have waited for 1 minute and I do another trial. Cái này là chờ sau 1 phút và thầy làm một cuộc. So this is the way we do a short exercise trial. Thì cái này là mình khảo sát cái short exercise, cái con từ ngắn. So again, this would be, if you had Lambert-Eaton syndrome, probably you would stop here. Thì nếu mà làm ở trên thì mình chỉ dừng ở đây thôi. Okay. Now, you can also do more recording. So you can say, I want to exercise for 1 minute. Okay. So let me go next. Thì bây giờ sẽ thử một cái khác là thầy muốn vận động 1 phút. So this is useful to study the exhaustion phase. Thì cái này là một cái hữu ích để mình khảo sát cái exhaustion phase, cái pha exhaustion. So I'm once again going to say I want to exercise. And now I'm going to say 1 minute. Bây giờ thầy tập cử động 1 phút. Okay. So we start the exercise, and 1 minute can be a long time. Thì 1 phút thì thường nó hơi dài. So maybe after 10 to 15 seconds, we give them a little break, start again. Thì do đó khoảng 10 đến 20 giây là mình cho mình nghỉ một tí xong mình And then wait a little bit, start again. And you have to encourage the patient to give the contraction. Thì lúc này mình phải thúc giục bệnh nhân để bệnh nhân coi cơ. Okay. And then stop, and then go again. Thì mình làm đi làm lại nhiều lần. So this is what is required for exhaustion. So if we had a postsynaptic, exhaustion would be important. Thì nếu mà mình có cái tổn thương mà sau synapse thì cái exhaustion thì nó sẽ quan trọng, cái quan trọng. Okay, so it's almost done. And then we ask the subject to relax. Rồi sau đấy mình cho bệnh nhân nghỉ. Okay. Let everything come back to rest. Thì khoảng vài giây để mọi thứ nó bình thường. So now I have done it immediately after exercise.
And now we can do the study with multiple times. So let me move this window over here. We are going to wait for 1 minute, 3 minutes. This is going to wait for 3 minutes. Different laboratories use different timings. Thì cái thời gian mà cái này là ngay sau mình phân cơ thì lần này mình sẽ chờ 3 phút. Thì cái thời gian chờ nó sẽ phụ thuộc vào cái quy trình ở mỗi cái mình muốn nhìn. Exhaustion is usually seen between 2 to 4 minutes. Thì cái exhaustion này thường được quan sát ở khoảng 2 tới 4 phút. So we like to show the pattern of decrement, repair, exhaustion, and recovery. Thì mình muốn xem cái là bình thường này, cái cải thiện này, rồi cái tăng của cái exhaustion này, sau đấy là nó trở bình thường, cái recovery. Because we are trying to reproduce the daily experience of the patient. When they are rested, they feel fine. But once they exercise, they become very weak. But then they relax and they feel okay again. Thì cái này là mình muốn mô phỏng lại hoạt động hàng ngày của bệnh nhân. Khi mà bệnh nhân nghỉ ngơi thì họ thấy ổn. Sau khi mà họ vận động thì họ tệ hơn, và khi họ nghỉ thì họ lại trở lại bình thường. So even when the decrement is nearly normal, but if we see that pattern, then it suggests neuromuscular junction disease. Dù ấy, khi mà mình làm cái ban đầu mình thấy cái decrement nó bình thường, tuy nhiên mình thấy cái kiểu cái dạng này ấy, thì mình coi chừng mình vẫn nghi ngờ cái bệnh cái thần cơ. There are many studies that indicate that by doing extra stimulations after baseline, it doesn't increase diagnostic sensitivity. Tuy nhiên một số cái nghiên cứu ấy, thì người ta thấy rằng là sau mình kích thích nhiều lần như vậy sau cái baseline nó không có tăng cái độ nhạy của cái này. But we do like to make multiple trials. Nhưng mà thầy thích làm nhiều cái thử sau đấy. And we have two reasons for doing the extra stimulations, although it doesn't change the diagnostic sensitivity. Có hai cái lý do mà thầy thích làm những cái này, dù nó không có tăng cái độ nhạy của cái test. First, if it shows us the pattern, it gives us more confidence. Đầu tiên, nếu mà nó thấy cái dạng này thì thầy sẽ tự tin cái chẩn đoán của mình. And secondly, this test is very important in diagnosis. Cái thứ hai là cái test này là rất là quan trọng trong cái chẩn đoán. Because if it is myasthenia, we can treat the patient. Vì nếu là nhược cơ thì chúng ta sẽ thể chữa được. So we want to be very sure that the decrement is reproducible. Thì khi chúng ta muốn chắc chắn rằng là cái decrement này nó có thể giảm xuống, có thể cải thiện. So rather than making 3 trials, one after another, we prefer to do baseline after exercise and exhaustion. Thì thay vì làm 3 cái kích thích, cái này sau cái kia, thì thầy thích làm theo cái kiểu này là baseline, facilitation và exhaustion. So that gives us more confidence in our study. Thì lúc đấy thì thầy sẽ tự tin hơn khi mà trong cái khảo sát của thầy. So the protocol that we just conducted is recommended by the International Federation of Clinical Neurophysiology. Thì cái này là cái quy trình được khuyến khích bởi khuyến cáo của hội ASEAN. You can see the summary over here in terms of amplitudes. Thì mọi người có thể nhìn thấy rằng cái thay đổi cái summary ở dưới. This also provides you information about the quality of the study. Thì cái này nó còn cung cấp thêm về cái chất lượng của cái khảo sát. If it is flat, that means it's a normal study. Nếu mà nó thẳng ấy, thì là bình thường. If it goes U-shape, that's an abnormal, good abnormal study. Nếu mà nó hình chữ O ấy, nó là cái bất thường nhưng mà là tốt. If the amplitude goes up and down like this, that means you have noise and artifacts. Nếu mà nó đi lên đi xuống ấy, thì nó là do cái nhiễu. Another important criterion in the quality is the amplitude difference between first and the second stimulation. Thì một cái để đánh giá cái chất lượng của bạn ghi
là cái biên độ, cái kích thích đầu tiên và cái thứ hai. So if you had decrement, the maximum amplitude change occurs between the first and the second, then a little bit less between second and third, and then third and fourth. Thì khi mà cái số 1 và số 2 này, cái sự chênh lệch của nó không được quá cao, khoảng 3 4. So for example, if there was 20% decrement, let's say the amplitude went from 10 to 8. First response will be 10, the second will be, let's say, 8.9, the third 8.4, and the fourth will be 8. So big change in the first and then less. Thì ví dụ như là mình cái kích thích đầu tiên là 10 thì cái số 2 là khoảng 8.3 đến 4 gì đấy và nó xuống dần dần. But if you find 10, 9.8, 8.5 and 8, that is technical artifact. Còn nếu mà mình thấy cái số 1 là 10, cái số 2 là 9 chấm mấy, đột ngột nó giảm xuống 8 chấm mấy thì coi chừng nó là cái kỹ thuật. So that's the overall strategy for repetitive nerve stimulation. Thì đó là cái chiến lược, cái chiến thuật, cái chiến lược của cái hình loại này. Distal muscles are not sensitive. Thì cái cơ mà phía ngọn chi thì không có nhạy. Proximal muscles are much better. Thì cái cơ gốc chi thì tốt hơn nhiều. So let's try to do a proximal muscle. Thì bây giờ mình làm cái cơ gốc chi. So one of the good proximal muscles is the trapezius. Cái tốt là cái cơ tốt để làm gốc chi là cái cơ thang. Okay. So for trapezius, let's see if we can see this. Okay, yeah, that's. So, in the trapezius, maybe you can hold the camera from this side to show the trapezius. So, for the trapezius, I'm going to put the ground electrode on the back. Okay? Cái điểm cực đất ấy ở phía sau. Your reference electrode is over here. So, Tham chiếu là ở ngay cái điểm ngón tay của thầy. and the active electrode is on the upper trapezius over here. So if you ask the patient to elevate the shoulder, you will see the upper trapezius. Thì khi mà mình nâng cái vai, khi mà mình nâng cái vai lên thì mình sẽ sờ được cái cơ thang trên. Over here. Okay. Stimulation. Usually I use the bar electrode, but for simplicity, I will just for demonstration. Thì bình thường khi mà kích thích thì thầy sẽ làm cái thanh, cái kích thích thanh, nhưng mà để mà mô phỏng ấy, để mà dạy học ấy, thì thầy sẽ thao cái thanh ra. The stimulation side is behind the sternocleidomastoid. Thì cái vị trí kích thích là ngay sau cái vùng chụm. So somewhere over here. Okay. So let me increase the intensity and stimulate. Thì bắt đầu tăng cái cường độ lên. Just wanted to show you the site. And look at, come. And if you can just hold the stimulator there and yeah, you can see the mark a little bit lower. Okay, yeah. Okay, and stimulate.
Do you see my shoulder movement? Stimulate. So that's the stimulation of the trapezius. And you get a very nice response. Let's increase the intensity. Let's make it 10. Tăng cái độ lên 10. Okay. And it's not changing. So that is supramaximum. So now we go into rep stim. Stimulate. Okay. See, the stimulator moved. So that's why we like to fixate the stimulator. Okay. Also, that's why we like to go on much higher intensity. So, let's go back over here, and I'm going to increase the intensity a little bit more. Let's try it. Oops, sorry. Your stimulator is slipping. Yes. So, you can see nice responses. There's a slight bit of movement. You can see the duration changed a little bit. Thì ở đây mình thấy một số cái thay đổi của cái duration thì có thể là Because I had not fixated my limb. So one of the ways you can fix this is either if the patient is lying, you can put the arm behind like this. Let's see if that helps. I'm going to erase this, or maybe I keep it. Okay, now stimulate. Again, there are movement artifacts over here. This is not the best way. So you can either do this, or you can have the patient hold the chair like this. Let's see if that helps. Okay. Thì mình yêu cầu bệnh nhân đưa tay ra, hoặc là yêu cầu bệnh nhân bám lại cái thành ghế thì mình xem coi nó có thay đổi gì hay không. And this is a little bit better. You can see the movement is far less. And my decrement is now only 1.6% instead of 4.8. Nó tốt hơn nhiều. Mình rõ ràng mình thấy ở đầu là 48, sau đó nó giảm đến 1.6. So this is a very good muscle for studying myasthenia. Okay? Proximal muscles are very sensitive. Another muscle that is also useful is your nasalis. Thì cái cơ này rất là tốt nhất cho khảo sát cái nhiều cơ, và một cái cơ khác cũng tốt là cái cơ mũi. Okay. So for nasalis, you just put the ground electrode somewhere on the cheek. Là cái điểm đó ở má. You take your active and reference. So you look at the nose over here. You can see the flare. If you feel your nose, that's where your nasalis is located. Kind of comes down like this. Khi mình sờ cái mũi thì nó có một cái cột lên. Nó là cái vị trí. So I put the reference electrode on the opposite side and active electrode on the side that I want to test. Thì cái điểm thế cái điện cực mà kích thích hoạt động ấy thì nó ở bên mình muốn đo, cái điện cực mà tham chiếu ở bên đối diện. Okay. My stimulation site, usually we use at the foramen over here. At the foramen, so if you can over there, okay? So once again, let's increase the intensity and stimulate. Đây là cái vị trí kích thích, mình sẽ tăng dần cái biên độ. And that's maximum response. Đây là cái đáp ứng cao nhất. Now I go to the repetitive. Và bây giờ mình đang kích thích lại. Okay. So once again, let's look at the quality of the responses. We superimpose the traces and it's perfect. Thì mình chồng lại thì mình thấy là cái chất lượng tuyệt hảo. So distal muscles are good if you are doing like Lamborghini syndrome, very easy because you are doing it as part of nerve conduction. But trapezius, maybe deltoid is painful. Trapezius, I like most.
Thì cái này là tốt cho việc khảo sát cái lamella tên, còn cái trapezius thì nó rất là tốt. Cái delta thì nó đau hơn nhiều, thì thầy nói nhất là cái cơ thang. Okay. So any questions on repetitive neurostimulation? Thì mọi người có câu hỏi nào không ạ? How to activate the nasalis? Activation of nasalis, you just ask them to do like this, whatever is possible. Yep. Thì bạn hỏi là sao để kích hoạt cái cơ mũi ấy, thì thầy nói là cứ cho bệnh nhân nhai cái mặt. With trapezius, you can just ask them to fold the chair and lift yourself. Còn với trapezius thì mình sẽ yêu cầu bệnh nhân giữ cái thành ghế và kêu bệnh nhân ép thẳng cái người lên cái ghế. What else can we do? Decrement. Again, if decrement is non-specific abnormality. Thì cái decrement, cái độ giảm cái biên độ thì nó không phải là đặc hiệu. So you can see it in other conditions also, like ALS. Thì mình cũng sẽ thấy được cái tình trạng này ở một số cái bệnh lý như ALS. And yes, the next thing is high frequency stimulation. Thì cái tiếp theo là kích thích tần số cao. If you are trying to do studies on babies, they may not be able to cooperate to give you maximum effort. Thì đối với kích thích những em bé thì bệnh nhân sẽ không có phối hợp với mình. Okay. So, in order to stress the neuromuscular junction, you have to use high frequency stimulation. Thì một cái cách để mà mình áp lực lên cái tiếp vận cơ là mình dùng cái kích thích tần số cao. In adults, look, if you can connect it to the stimulation. Yes, sir. In adults, you really don't need to do high frequency stimulation if they are able to cooperate with you. Thì ở người lớn ấy, thì mình sẽ không có cần dùng cái kích thích tần số cao này, tại vì họ hợp tác tốt với mình. Using high frequency stimulation versus maximum volitional exercise does not affect the diagnostic sensitivity. Thì cái chuyện mà dùng cái tần số cao này thì nó không có tăng không có ảnh hưởng gì tới cái độ nhạy của cái xét nghiệm này. Okay. So, how much do you stimulate at high frequency? The major goal in most studies is to look for facilitation. Thì cái cường độ thì mình sẽ lựa như thế nào, thì đa số ấy, thì mình sẽ nhìn cái facilitation, cái sự tăng cái biên độ. Okay. Some people use 50 Hz, some people use 100 Hz. I don't think that's necessary. I think total of 100 stimulations is sufficient. Thì một số người thì họ dùng 100 hoặc một số người dùng 50 Hz, nhưng mà thầy thì thầy thấy là nó hơi quá, không cần thiết. And I typically use 20 Hz stimulation. Thầy thì dùng 20 Hz. So if you can adjust the camera. The protocol is going to be the same. Okay. We start again, it's the standard recording. We stimulate. Thì cái này là cái mình đo cái lượng tiền vận động bình thường, mình sẽ kích thích. Get our response. Now I do the repetitive at baseline. Bây giờ mình thực hiện cái baseline. And now we do the high frequency stimulation. So, I'm in a wrong program. Let me change to.
Okay, so repetitive nerve stimulation. Kích thích lặp lại ở cái And now we do the high frequency stimulation. bây giờ mình kích thích tần số cao. So I use 20 Hz for 5 seconds. Okay. Kích thích 20 Hz trong 5 giây. And what you will notice that there was a slight increase in amplitude over here. Thì mình sẽ thấy là nó tăng nhẹ ở phía sau. And that occurred mainly due to movement. Thì lý do là do cái cử động tay. So if I had really fixated my thumb, I would not have seen this amplitude. In this case, the amplitude increased by, it will tell me over here, amplitude increased by 22%. That was the pseudo facilitation. Thì cái cường độ biên độ này nó tăng 20%, thì cái này là pseudo facilitation. Thì do cái cử động tay thì thường nếu mà mình cố định cái tay thì mình sẽ không thấy cái này. In normal subjects, it should be, the increase should be less than 50%. I find that at 20 Hz for 5 seconds is better tolerated than 50 Hz or other things. Thì khi mà kích thích 20 Hz thì thấy là cái mức độ dung nạp nó tốt hơn là 50 hay là 100 Hz. I have a quick question. What is this? Nhìn cái phía sau là cái gì? Có ai biết không ạ? Cái phía sau là cái gì? What do you, if you stimulate the nerve supramaximally, you get the compound muscle action potential, and what else do you see? Satellite. Satellite. Not satellite, it's called F wave. These are F waves. So, I mean, it's just curiosity. We don't analyze them. Okay. So, let me see, is there anything else that I need to show in repetitive nerve stimulation? So, just to show, you can get repetitive nerve stimulation can show abnormalities in other conditions also. If you had channelopathies, you can get abnormal decrement, and this is ALS. Cái thích lặp lại này có thể gặp bất thường ở một số cái bệnh khác, ví dụ như là bệnh về cái channel, về cái kênh, hoặc là cái trên màn hình là cái ALS. Okay, so that's all I wanted to say about repetitive nerve stimulation, and I believe we are exactly at the right time to take break, 11:45. So I think it's lunch break now. Bây giờ mọi người nghỉ trưa ạ. Hiện tại đúng giờ.